biết gọi là thuần thục, thì cũng có thể gặp một số các cái thành phần, ví dụ như là thành phần trung mô, rồi thì sụn, rồi thì thần kinh vân vân. Nói chung là các cái thành phần trong này có thể tất cả là việc là thuần thục, chỉ có một hoặc hai thành phần không thuần thục, và chúng tôi gặp thì hầu hết thường là phần não. Mais surtout, ce qui fait le diagnostic de l'immaturité dans les tumeurs, dans les tératomes de l'ovaire, c'est le tissu cérébral immature, du tissu neuroectodermique immature, avec la formation de rosettes. Ví dụ tôi vừa nói xong là cái thành phần thần kinh là cái thành phần hay gặp nhất. Ví dụ có hình ảnh hoa hồng của cái ngoại vi thần kinh không thành thục, nó cũng tạo thành những các cái hình hoa hồng. Yêu nhau cho hoa hồng, nhưng đây có hoa hồng phiền này, hoa hồng, đây là hoa hồng. Cái này là hay gặp nhất ở cái phần não của trong cái u quái trong bụng. Donc on a un fond glial et vous voyez ces cellules hyperchromatiques, souvent très mitotiques. Và tất nhiên là có nhiều liên chi ở đây. Voilà, à nouveau, des zones. Et alors le problème, c'est qu'on peut aussi avoir des zones solides immatures. Et là, parfois, si on ne voit pas de rosette, on peut avoir des difficultés par rapport à des petits lymphocytes qu'on trouve dans les tératomes. Et il faut regarder au fort grossissement. On a un fond glial, des cellules hyperchromatiques et surtout beaucoup de mitoses. Dans ces zones d'immaturité, on a des mitoses alors que normalement, dans une gliomatose, je veux dire, du tissu glial un peu hypercellulaire ou dans des cellules inflammatoires, on n'en a pas. Donc hyperchromatisme et mitose sur un fond glial. Và một cái tổ chức nữa cũng vẫn của cái ngoại vi thần kinh này ấy, nó lan tỏa, hoặc là có thể những phần khác, phần chạm đấy, thì tế bào rời rạc, rồi thì nhân lớn, có thể thoi nhân lớn, nhân chia nhiều, thì đấy là cái phần mà cũng vẫn là phần không trưởng thành. C'est important de reconnaître toutes ces zones parce que ça va rentrer en ligne de compte pour le grading. Voilà, parce qu'on grade ces tumeurs. Et c'est très important de les grader parce que les grades 1, voire les grades 2, on va pas, enfin les grades 1 plutôt, on ne les traite pas par chimiothérapie. Les grades 3, chez l'adulte en tout cas, on les traite par chimiothérapie. Et les grades 2, bah, on regarde s'il y a des implants, voilà. Et comment on les grade? C'est toujours basé sur ce qu'a publié Norris en 1976. On ne prend en compte que le tissu immature neuroépithélial. On prend la lame, on n'additionne pas toutes les lames parce que si on en a pris 50 000, on finit toujours par trouver sur un grade 3. On prend la lame où il y a le plus de tissu neuroépithélial immature. Et là, on regarde à l'objectif 4 et on compte les champs. Si le tissu immature occupe moins de 1 champ à l'objectif 4, c'est grade 3. Si ça dépasse 3 champs à l'objectif 4, c'est grade 3. Et entre les deux, c'est grade 2. Objectif 4. Oui. À l'objectif 4. Oui. La croix signifie le grossisme. Et parce qu'au faible grossissement, on a des 2,5, des 1,2. Oui, on se met à l'objectif 4. Voilà, il n'y a pas, si vous voulez, dans l'article, maintenant, on fonctionne en millimètres carrés, mais en 76, il n'y avait pas ça et personne n'a repris. Ça représente bien ce que, je veux dire, un grade 3, on a du tissu neuroépithélial partout. À l'objectif 4. Voilà, c'est objectif au faible grossissement 4. L'étude est basée sur ça, voilà. Pas sur Như thế là cái người ta đánh giá cái không thành thục của cái vùng của u quái buồng trứng thì chủ yếu dựa vào cái thành phần thần kinh, và người ta phải grading, tức là độ ngọt của nó đây, mà dựa theo cái phân loại của Norris và bệnh sự năm 76 và của cái y tế năm 14. Đấy, từ nãy đến giờ loanh quanh là thế này. Thứ nhất là dựa vào cái thành phần không thành thục của thần kinh. Thứ hai là mà luôn luôn dùng cái vật kính 4 để đo. Nếu mà trên một cái tiêu bản đấy mà cái đấy nó chiếm diện tích của nó nhỏ hơn một cái diện tích của cái vật kính 4, ví dụ mình nhìn được là ví dụ diện tích 4 là được 1 cm vuông, 2 cm vuông chẳng hạn.
Đấy. Thì cái phần cái tổ chức u này nhỏ hơn cái diện tích mà cái vật kính 4 nhà mình nhìn trong vi trường ấy, thì trên nó vào grade 1. Thứ hai là nếu mà từ 1 đến 3 lớn hơn phải D 3 lần cái vật kính 4, tức là 6 cm vuông ví dụ như thế, thì nó là độ này rồi. Và hơn nữa thì nó cũng là độ này rồi. Để luôn luôn dùng vật kính 4 để đo cái diện tích của cái phần mà nó không thành thục đó, và lúc này nó xếp vào đây, bởi vì xếp vào cái lượng ví dụ grade 1 nó không điều trị gì, nhưng grade 2, grade 3 nó sẽ điều trị ví dụ như thế, nó sẽ giảm ví dụ như thế. Thế thì nhớ cho là dùng vật kính 4 và là phân cái graph này ạ, thì theo như trên này thì phân độ quái của thành trục thì dựa vào cái thành phần thần kinh. Thì nếu như thành phần thần kinh thuần thục tức là não thuần thục mà em tìm thấy thành phần sụn non chẳng hạn, thì khi đấy sẽ graph như thế nào? Có gặp phải trường hợp ça c'est l'anatomie toujours basée sur le contingent de C'est le tissu nerveux oui, immature, donc, pas le reste. ouais. Hein? Et les autres, non? Non, Non. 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 C'est basé que sur le tissu neuroépithélial, les rosettes D'accord. et les zones solides que je vous ai montrées, fongliales. Voilà, sur ça. Que ça, que ça. Lorsque vous avez dans un tératome que ça, voilà, soit des rosettes, comme ça, soit du tissu immature solide. Lorsque vous avez ça dans un tératome de l'ovaire, du tissu immature, vous cherchez votre tissu neuroépithélial. Il y en a forcément. S'il n'y en a pas beaucoup, c'est que c'est un grade 1. Si vous êtes obligé de chercher... Toujours grade 1. Voilà, si vous êtes obligé de chercher et que vous tombez sur un petit tube, bah c'est un grade 1. Mais c'est pas possible. Quand on a de l'immaturité comme ça, on a forcément du tissu. Il faut que ça vous mette, si vous voulez, vous voyez ça, vous vous dites, ah, je vais aller reprélever pour trouver ma zone et pouvoir faire mon gradique. Bien échantillonné. Tức là chủ yếu cái dựa vào grade này là dựa vào thành phần thần kinh, còn các cái khác không. Ví dụ tôi nói ví dụ là thành phần biểu mô vẩy mà là loạn sản dị sản, nó gây sang carcinoma. Carcinoma vẩy trên một cái u quái. Ok, cái này hiểu được chứ? Tức là đo về cái này ấy, tức là nếu như mà mình nhìn thấy vật kính 4 mà mình không thấy được cái thành phần thần kinh này thì là độ 1. Còn nếu mình thấy được cái vùng đấy mà nó tức là mình di cả 1 đến 3 vị trường mà nó có cái không, tức là cái này là phải có chứ, kém hơn 1 mà. Tức là ví dụ nó vẫn nằm trong 1, nó có nhưng mà nó nhỏ không hơn, nhìn diện thấy tích nó bé. thì tức là không có. Không, vâng, tức là những cái đám đấy mà nó to mà mình Ví dụ cái vi trường của cái vật kính 4 là như này, cái này nằm trong này 1. Nhưng nếu ví dụ bây giờ mà nó lớn hơn mình phải 1, 2, 3 mới hết thì nó sang 2. Thì sang 2 Đấy, trong cái 1, 2, 3, 4 mới hết được cái đấy thì là sang 3. Đấy. Chứ còn nếu ví dụ nó nằm gọn trong này 1, tức là cái thành phần mà không thành thục nằm gọn trong này là 1. Ông phải dê 2 cái mới hết thì là 2, 3, dê 3, 4 cái mới hết nữa thì lại là cứ lớn dần lên. Tức là cái diện tích của cái phần mà vật kính 5, mà tuyên vật vật thành kính thục 10, này nó lớn kính 2 trên thì có vật kính 4, cái kính hiển vi. lớn. 4 hay 5 nhỉ anh Trần? Các bạn tất cả các bạn chỉ bằng 4 thôi, hay là mỗi các bạn đều cần một Et pour une question ça, par exemple, cette tumeur, il existe Tất cả các tiêu bản đều cứ bất kỳ một tiêu bản nào mình nhìn thấy. Non, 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 non. Justement, vous n'ajoutez pas toutes les trois là, parce qu'en fonction de celui qui prélève 50 blocs, bah, il va tomber sur le grade 3 à chaque fois. Vous prenez de la lame où vous avez le plus de contingent neuroectodermique immature. Et vous faites votre comptage sur cette lame. Dans l'OMS, any slide. Donc vous prenez la lame où il y a le plus et sur cette Bất kỳ slide nào Tức là trên, ví dụ chúng ta pha 5 tiêu bản có cái phần này, thì nếu mà ta cộng cả 5 tiêu bản lại mà đếm như thế này, kiểu gì nó cũng lớn. Cũng phải. Vì thế mà là trong 5 tiêu bản đấy ta sẽ chọn ra một cái tiêu bản có nhiều thành phần này nhất ở trên cái tiêu bản đấy, và ta đếm trên cái thành phần đấy thì ta sẽ chọn ra. Ta khác ít hơn mà, ta chọn phần to nhất rồi ta lấy chúng ta đếm cái này. Thì nếu mà cộng cả 5 cái lại thì tất cả là đều thành cái bài.
Tức là chọn cái lam nào là nhiều nhất, nhiều cái thành phần này nhất. Sợ có vùng khác nhau cái gì? Sợ lại ở các vùng khác nhau. Trước khi làm de 2 foyers immature. Ah bah vous les ajoutez sur la lame. Sur la même lame, vous regardez 2 foyers, vous regardez. Oui, et si les deux occupent l'objectif 4, si les deux occupent l'objectif 4, ça fait 2 champs. Et ben c'est un grade 2. Si les deux sont tellement petits que ça ne comble pas l'objectif 4 et que vous êtes obligé de les additionner pour que ça fasse à l'objectif 4, c'est grade 1. Vous comprenez? Il faut, mais vous savez, en réalité, dans la vraie vie, c'est très simple. Quand vous avez du tissu immature neuroépithélial sur toutes vos lames, à chaque fois que vous prenez une lame, il y en a partout, c'est un grade 3. Si vous êtes obligé de regarder 10 lames avant de tomber sur un petit foyer de l'immature, c'est grade 1. Celui qui est le plus difficile, peut-être, c'est entre le grade 1 et 2, parce que des fois, ça change prise en charge chimique. Mais la vraie vie, c'est super simple. Je veux dire, tout le monde s'inquiète sur ces histoires de grading, mais dans la vraie vie, c'est pas si compliqué que ça. C'est pas millimétrique, on n'est pas au millimètre près, c'est vraiment une impression. Est-ce que j'ai du tissu immature nord-ectodermique sur toutes mes lames, partout sur la lame? Est-ce qu'il faut que je cherche pour en trouver un? Voilà. Bây giờ nói chung là thế này, việc tôi hỏi là ví dụ trên một tiêu bản có 2 cái ổ. Một tiêu bản, trên một tiêu bản 2 tiêu bản. 2 tiêu bản ở các vị trí khác nhau. Je vais donner des exemples, on va les regarder. Thế thì vẫn tính là một chứ, một thôi. Thế thì nếu mà tức là mỗi lam lại nhiều tiêu bản đó vẫn chính là nhất rồi. Đấy, mình đây nói là tôi hiểu như này này. Trên một tiêu bản có 2 cái ổ như thế kia, mà 2 ổ ấy đều nhỏ hơn kích thước thì cộng 2 cái đây lại với nhau thì để cho nó lên hết 2. Nhưng mà trên cùng một tiêu bản, nhưng ví dụ là cái u to như này, đây một điểm, lấy 2 tiêu bản khác nhau chính là một tiêu bản. Đúng không? U to này, cái này có một, cái kia nó đều một kia, 2 cái đều nhỏ hơn một cả thì chỉ lấy một thôi chứ. Điều trị không đúng, ví dụ là 1 không đúng, là 2, 3 chỉ. Là, par exemple, regardez, c'est une photo à l'objectif 4. Vous voyez ça, on voit bien que c'est des rosettes, là aussi, là aussi, là aussi. Et bien là, ça comble à peine l'objectif 4. Si j'ai que ça sur la lame, c'est un grade 1. D'accord? Voilà. Ví dụ đây là hình ảnh mà cái u quái không thành thục, mà cái phần thần kinh đây. Đấy, ví dụ chỗ này trên thần thục, nó là hình thục, tất cả cái này nằm gọn trên một cái vi trường của vật tính 4, 1, 1. Là, ça a comblé l'objectif 4. Si à côté, j'ai encore ça, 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 tout le reste, après, il faut regarder, hein, ça c'est du cartilage, donc il faut bien... En immature, j'ai ça, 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 peut-être un peu ça. Ben là, j'ai un champ et demi, ben je suis grade 2. Ví dụ, ở đây, trong này cũng có thành phần thần kinh là 1. Thứ hai là có những cái thành phần sụn ở đây cũng không trưởng thành. Nhưng mà cái này không chui gọn vào trong cái vi trường của cái vật tính 4 như thế này. H2. Cái này phải dịch 2 lần thì mới hết mà. Dịch 2 lần cái vi trường 4 thì mới hết được cái này. Thậm chí 3 lần mới hết thì là ví dụ đây cái này là nằm gọn trong vi trường 4. Ví dụ tròn như này là hết, thằng này không hết. Et si sur ma lame j'ai plus de 3 champs comme ça, ben c'est grade 3. Ví dụ trên một cái tiêu bản mà cái thành phần không biến hóa này phải ghi 3 lần cái vật tính 4 này mới hết được toàn bộ cái tổ chức u này. Đáp 3. Đơn giản Alors, en plus de faire le grade sur la tumeur, souvent les tératomes immatures de grade 2 à 3, ils vont faire des biopsies péritonéales pour les tumeurs mortes. Et là aussi, on peut avoir des implants. Et il faut donner le grade aussi des implants. Parce que vous voyez, par exemple, là, c'est une tumeur avec des implants. Vous voyez, il y a un fond de gliane avec un implant, avec du cellule immature,
hyperchromatique pour rédmitose, c'est des implants de grade 3 associés à un tératome immature. Et là, ça augmente le stade, vous comprenez? Donc là, c'est chimiothérapie à tous les coups. Và ngoài cái chia cái độ cái rát đinh ban nãy ấy, người ta còn một cái kiểu chia nữa, tức là thế này, cái u của cái buồng trứng này nó cấy ghép vào phúc mạc. Đấy, cấy ghép vào phúc mạc, và cái thành phần cấy ghép, ví dụ ở đây chúng ta thấy rất là rõ này, anh Long ở đây ví dụ cũng là đậm màu thì nhân chia này các thứ, thì cũng dựa vào trên cái nguyên tắc ấy. Cái này lấp kín một cái vi trường của cái vật kính 4 chẳng hạn, xếp loại ở đây. Ví dụ cái này là không hết này, cái này rát 3. Voilà, donc au fort, on a le fond glial, les noyaux hyperchromatiques. Cái này tất cả cái điện đấy nhé. Alors, pourquoi ce grading? Maintenant, comme on traite les grades 2 et 3 par chimiothérapie et que les tumeurs germinales sont très sensibles aux sels de platine, il y a pour tout le monde quasiment 100% de survie. Mais on utilise toujours ce grading de Norris parce qu'il a sorti son article en 76 et qu'il a pris les patientes depuis les années 50 jusqu'à 70 où il n'y avait pas de chimiothérapie. Et en se basant sur le système de grading, on voit que la survie globale, quel que soit le stade, là c'était des tumeurs de stade 1, quel que soit le stade, la survie est vraiment liée au grade. Et c'est pour ça qu'on continue à utiliser ce système de grade de Norris. Ví dụ ở đây chúng tôi nhắc lại ở đây về cái tiên lượng, thứ nhất là cái tiên lượng về cái rát mà nãy tôi nói rồi, nên bà nói rồi, trên cái nguyên phát, thứ hai là trên cái phần cái ghép của phúc mạc, trên phần thứ ba thậm chí là chỉ cần hạch, cái ba cái này mình có thể phát được. Và ý nghĩa của nó là gì? Là dựa vào cái phân loại của Norris năm 76 kia, ví dụ rát 23 ấy, u nguyên phát đấy, thì vào cái ghép thì đáp ứng cái chip platin 90% sống về cái này rất nhạy. Trong khi đấy ví dụ về cái theo dõi sau theo dõi chung ấy thì GAT 1 82% sống với lại GAT 2 là 63% sống trong 5 năm, ví dụ thế, và GAT 3 là 30%. Như thế để có ý nghĩa là nếu ta GAT 1 thì có cái chỉ theo dõi nhưng nó không điều trị đâu, sống khá tốt, nhưng nếu GAT 2, 3 thì nó phải chip platin hóa trị liệu. Cái ý nghĩa của cái GAT là như thế. Đấy, thậm chí đây vào đến hạch ở đây này, chỉ cần hạch vào đây thì chắc chắn là phải vào đây rồi. Ok. Alors, ce qu'il faut savoir, c'est qu'en âge pédiatrique, chez les enfants moins de 14-16 ans, les tumeurs, les tératomes immatures, même les grades 3, ont un bon pronostic. Donc c'est peut-être dans cet âge-là, on ne va pas trop faire. Ce système de grading est surtout utile pour l'âge, les adolescents, enfin l'adulte jeune et la femme, voilà. Parce que les pédiatres ne donnent pas volontiers de la chimiothérapie et c'est pour ça qu'il faut vraiment rechercher le contingent de tumeurs vitellines. C'est ça qui va les faire basculer à donner de la chimio ou pas. C'est pas tellement le grade en âge pédiatrique. Đặc biệt cái tiên lượng đối với lại chị Thủy Liên là 16 giờ xuống đấy thì phát hiện tốt cả, mình đã điều trị tốt cả, đấy, đáp ứng khá tốt đấy. Và tiên lượng khá là tốt. Tuy nhiên đấy thì cần phải tìm ngoài cái u mà không thành thục của buồng trứng rồi ấy, cần phải tìm một thành phần thứ hai, đấy là cái u vitamin này. Thì vì cái này nó sẽ cho cái tiên lượng khác hẳn so với lại ví dụ một cái u quái không thành thục của thành phần thần kinh đơn thuần không có vấn đề gì cả, tiên lượng sẽ rất tốt. Còn nếu mà thêm một cái thành phần vitamin vào đấy nữa, tiên lượng sẽ khác. Thế nên là cố gắng tìm cái này, có lẽ là ta cũng ít khi có ý thức tìm cái này. Tức chỉ lấy cái vách mỏng hầu hết là ra cái vách không thế là vì trứng chấm hết còn đậm như pha. Đấy, cho nên cái này hôm nay thì tôi nghĩ là cái này nó sẽ thay đổi. Ok. Bon, je ne sais pas si vous voulez faire une pause. Fais un petit peu. Parce qu'avant qu'on attaque...